Thế con tên là gì? Em tên là gì? Dũng. Thế con tên là gì? Con tên là chưa? Đây con học bán chú hay là nội chú? Em có một lần em kỳ đúng nhất. Học bán chú à? Lớp 8 này. Hơi mignon này. Thế em này lớp mấy nào? Mấy tuổi rồi? Mấy? Giả để xong phát em. Con mấy tuổi á? 3 tuổi á? Em được lên trên Sapa chơi. Sinh năm 2000 bao nhiêu? Ra Kẹo đi kìa. 7 hôm